Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Mình là Tuấn Ngọc và đây là series thủ thuật điện thoại. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn bạn cách để biến bức ảnh của bạn trở nên đẹp hơn và ảo diệu hơn như là bạn sử dụng Photoshop chỉ ngay trên cái chiếc smartphone của bạn thôi. Vậy thì cái cách đó như thế nào? Các bạn hãy cùng theo dõi video này nhé. Và điều đầu tiên bạn cần làm đó là các bạn đã truy cập cho mình vào cái cửa hàng ứng dụng của bạn từ Play Store hoặc là App Store đều được nhé. Và bạn tìm cho mình ứng dụng có tên là Picnic. Đó, ở đây chính là ứng dụng Picnic của chúng ta và bạn đã tải nó về. Và mình đã tải về rồi, mình sẽ mở cho các bạn xem. Thì nó về giao diện ứng dụng thì nó rất đơn giản thôi, nó sẽ có hai phần cho bạn sử dụng. Đầu tiên là phần camera thì bạn có thể chụp ảnh và chỉnh sửa ngay trên cái ứng dụng này với camera của nó. Hoặc cách thứ hai đó là các bạn hãy truy cập cho mình vào cái phần đó là Gallery, tức là cái bộ sưu tập của máy ảnh của bạn, là những cái ảnh các bạn đã chụp rồi. Trên góc trên cùng này sẽ có ba cái ảnh gốc, ảnh demo, các bạn có thể xem là cái hiệu ứng của nó sẽ như thế nào. Ở đây các bạn có thấy là cái ảnh của nó rất bình thường đúng không nào. Khi mình áp dụng hiệu ứng vào thì nó sẽ rất là khác đúng không nào. Cái bầu trời này của chúng ta nó lên bầu trời sao này, hoặc là ngoài ra thì còn rất nhiều hiệu ứng khác ở đây, bạn có thể thử dần dần. Tuy nhiên thì đây là cái ảnh demo và có thể là nó được làm tốt để các bạn có thể xem thử thôi. Còn vậy thì cái ứng dụng này nó hiệu quả như thế nào đối với những ảnh mà chúng ta chụp thì bây giờ mình sẽ thử bạn xem. Ở đây mình có một cái bức ảnh về một góc trường và mình chụp trên chính cái chiếc điện thoại của mình ở đây, và các bạn có thể thấy là cái ảnh nó màu rất là xấu không nào. Tuy nhiên thì mình sẽ thử áp dụng một cái hiệu ứng ở đây. Đây mình tìm hiệu ứng nó là đó, sunset đi. Đó thì ngay khi mình áp dụng hiệu ứng này vào thì bạn có thấy là nó khá là ảo diệu và bầu trời của nó khá là đẹp, gần như là bạn sử dụng là ứng dụng Photoshop luôn vậy. Với một bước rất là nhanh và đơn giản thôi thì bạn có thể biến bức ảnh của mình trở thành một cái bức ảnh tuyệt vời. Và ngoài ra thì nó còn rất nhiều hiệu ứng khác ở đây và các bạn có thể thử dần dần. Và mình nghĩ là các bạn nên sử dụng từng cái bộ lọc này cho bức ảnh nào khác nhau. Các bạn có thể thử dần dần hiệu ứng nào nó sẽ phù hợp với bức ảnh như nào. Đó. Và ở đây thì nó sẽ có hai cái phần rất là cơ bản thôi. Phần trên là phần hình mây này thì các bạn có thể điều chỉnh được cái hiệu ứng, cái độ mạnh của bộ lọc đối với cái phần bầu trời. Các bạn kéo sang bên phải thì nó sẽ hiệu ứng sẽ mạnh hơn, và bên trái thì hiệu ứng sẽ mờ nhạt hơn. Và tương tự phần dưới cũng vậy, đó là cái hiệu ứng ở phần khung cảnh của chúng ta. Và sau khi nhiều cái ảnh của mình đã chỉnh sửa với nó thì mình nhận ra là nó hoạt động tốt nhất trên những cái bức ảnh mà có khung cảnh đó là bầu trời. Còn nếu mà bức ảnh nào mà các bạn chụp đồ ăn hay cái gì đó ấy, thì nó sẽ không hoạt động tốt đâu. Các bạn nên chụp khung cảnh và có bầu trời thì là tốt nhất. Đó. Tuy nhiên thì mình thấy ứng dụng này có một nhược điểm nho nhỏ. Đó là khi bạn zoom lên này thì bạn có thấy đó là cái phần điểm giao giữa cái bầu trời và những cái hàng cây này, thì bạn thấy nó không được là mượt mà cho lắm. Tức là vẫn có cái viền trắng trắng ở đây này, thì nó không khớp được hết vào ấy. Thì cái này mình nghĩ là các bạn có thể chấp nhận được, bởi vì là cái ứng dụng này nó quá là nhanh, nó sẽ giúp bạn có thể là chỉ với một chạm là bạn có thể tùy chỉnh hướng như vậy rồi, thì các bạn cũng không thể nào đòi hỏi được gì thêm so với việc là bạn phải tùy chỉnh thủ công từng chút một ấy. Thì mình nghĩ là như này là tuyệt lắm rồi. Nếu bạn không zoom quá là sâu ấy, không phải là người soi xét kỹ thì mình nghĩ là bạn cũng không thể nào mà nhìn ra được cái sai sót nhỏ này đâu. Vậy thì mình nghĩ là cái nhược điểm này thì chúng ta có thể hoàn toàn là chấp nhận được. Và trên đây thì mình vừa chia sẻ với bạn về một ứng dụng giúp bạn có thể biến bức ảnh của bạn trở nên đẹp hơn và ảo diệu hơn y như bạn sử dụng Photoshop vậy. Và nếu bạn cảm thấy video này hay thì đừng quên nhấn like và share bạn bè. Và nếu như bạn muốn nhận thêm những cái video thủ thuật mới nhất từ mình thì đừng quên nhấn đăng ký kênh và nhấn vào chuông bên cạnh nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại bạn trong những video lần sau.